Hôm nay chúng ta sẽ đến với một bộ anime mới hứa hẹn tiết tấu sẽ rất êm ả, chuyển sinh thành nông dân. Nghe là anh em biết nội dung nó sẽ thế nào rồi đúng không? Cùng tôi khám phá xem bộ này có gì đáng xem nhé. Hisaku qua đời khi chỉ mới tuổi 39 trên giường bệnh, lúc mở mắt ra thì lại thấy mình ở một căn nhà bằng gỗ với mấy em hầu gái vây quanh. Ra bên ngoài thì lại có mấy em khác thuộc đủ chủng tộc với đủ loại sức mạnh khác nhau. Cuộc sống yên ả ngày ngày làm nông tận hưởng một cuộc sống không còn gì tuyệt vời hơn, nhưng đó chỉ là những thứ sẽ xảy đến thôi chứ còn hiện tại. Hisaku được ông thần cai quản thế giới triệu hồi để đưa cậu sang thế giới khác vì suốt 39 năm qua cậu đã phải sống quá đau khổ rồi. Bị cắm sừng rồi lại còn chết trên giường bệnh mới đau. Khi ông hỏi cậu muốn làm anh hùng trừ gian diệt bạo hay thích làm đại gia đi chăn mấy em gái mờ lem thì cậu lại chốt với cái nghề nông dân. Chuyện này hơi sốc nên để ông alo thần nông nghiệp hỏi xin bản quyền cái đã mới ban cho cậu được. Alo anh à, nhớ em không tí, anh em làm tí nhỉ, quán cũ nhá. Ok. Và như ước muốn Hisaku, ông sẽ ban cho cậu một cơ thể khỏe mạnh cùng với nông cụ vạn năng để cậu thỏa sức tác nghiệp. Rất nhanh cậu đã được đến thế giới khác với cơ thể mới của mình. Bắt đầu làm nông thôi chứ đợi gì nữa. Hisaku được đưa đến ngay giữa một khu rừng rộng lớn nơi mà chắc chắn con người khó có thể mà vào được. Nhìn sơ qua thì cậu đúng chuẩn một nông dân chính hiệu rồi nên test thử ngay con hàng nông cụ vạn năng xem nó như nào. Nói cái quốc một cái là nó xuất hiện trên tay cậu ngay lập tức. Trông có vẻ chỉ là hàng bình thường nhưng nó đã được thần nông nghiệp nâng cấp lên về mọi mặt. Mặt đất cứng như thế mà cuốc vài cái là thành đất mềm thích hợp để trồng trọt ngay. Nhưng trước hết phải tìm được nguồn nước cái không chết khát mất. Hisaku đã cố gắng nghe tiếng nước chảy nhưng tiếng gió xào xạc đã lấn át hết sạch rồi nên có vẻ khá vô vọng. Đã thấy thú dữ xung quanh có thể xuất hiện bất cứ lúc nào nên càng phải nhanh hơn nữa. Đi một hồi thì cậu thấy được nguyên cái cây cổ thụ to chà bá lửa nằm sừng sững trước mặt nên chốt luôn đây sẽ là căn cứ mới. Cậu chọn cái cách cổ xưa nhất để tìm mạch nước ngầm vì xung quanh chả có cái sông suối nào cả. Đương nhiên cái cách cổ lỗ sĩ này thì tìm đến sáng mai cũng không xong. Hisaku quyết định biến ra cái xẻng đào thẳng xuống dưới thì kiểu gì chả gặp cần gì phải khổ như thế. May mắn thay mới đào được một tí đã thấy luôn rồi nên trước mắt vấn đề nước uống đã giải quyết xong. Tiếp đến là xây dựng căn cứ mới bằng cách san phẳng tất cả mọi thứ xung quanh. Xong phần ngoài thì sẽ đế phần chính. Cậu chọn khu vực này sẽ để làm cánh đồng nên cái cây này phải được dẹp bỏ. Cứ nghĩ phải chặt một bên trước rồi mới qua bên kia chặt nốt bên còn lại để cây đổ xuống theo phía mình chọn. Nhưng có ngờ đâu ông thần làm cho hết rồi, vung rìu cái nhẹ là nó đổ bà nó luôn rồi. Có khác gì rìu gỗ được nâng cấp cái hiệu suất 100 vào đâu. Vừa hay mới chặt được cái cây nên Hisaku dùng gỗ của nó làm luôn một cái chòi gỗ nhỏ. Nhưng vấn đề là how to làm được khi không có cái gì gắn chúng lại với nhau. Suy nghĩ một hồi mới chợt nhận ra mặt trời đã lặn. Không nhóm lửa lên thì kiểu gì đêm nay cũng sẽ bị chết rét cho coi. Đến bây giờ cậu mới phát hiện ra ba cái thứ đồ ở thế giới cũ không thể biến nó ra được. Đến cây diêm cũng không thể thì biết lấy gì mà nhóm lửa. Nhưng kính lúp thì lại có thể gọi ra được. Của cái gì vậy? Kính lúp là đồ làm nông ảo thật đấy. Mà kính lúp tầm buổi tối này hơi phế nên cậu đã đào sẵn một cái lỗ trong cây để ở tạm rồi nguôi đúc ba cái đồ dùng cần thiết để ăn uống. Đã bắt đầu giống Minecraft chưa anh em? Nguôi đúc cuốn qua sáng lúc nào không hay. Cậu xuống làm ly nước rồi bắt đầu một ngày mới bằng việc nhóm lửa. Nhờ có kính lúp rất nhanh Hisaku đã tạo ra được lửa. Vừa hay có con thỏ xông về phía cậu nên bữa sáng lại có món thịt thỏ nướng thơm ngon mời bạn ăn nha. Tôi đây không chờ bạn nữa giờ tôi ăn liền. Mời anh em nha. Đương nhiên sống phải có cái bồn cầu để giải quyết nỗi buồn nhưng ngồi lộ thiên thế này thì tôi đố ai dám đi luôn đấy. Vì thế Hisaku đã làm tạm cái mấy tấm gỗ để che bốn phía lại thế để đi cho thoải mái. Làm nông thì phải bắt đầu từ cuốc đất, nhưng phải trồng loại cây nào mới hợp lý tại thời điểm này mới là vấn đề. Thôi thì lựa tới lựa lui không bằng trồng mỗi thứ nhất tí. Vấn đề là cuốc đất xong xuôi hết cả rồi mới nhớ ra không có hạt giống thì cặp đất mà ăn hay gì. Đúng vào ngay sáng hôm sau chỗ đất mà Hisaku đã cuốc bắt đầu nảy mần. Mặc dù không hiểu tại sao nhưng chuẩn bị có cái vào bụng là được rồi, thắc mắc chi cho lắm. Cậu bắt đầu xây dựng rào chắn xung quanh ngăn bọn thú đến phá nát cái vườn rau của mình. Xây xong lại đến con thỏ dâng mình đến cho cậu dùng bữa, nghỉ ngơi một lúc rồi lại tiếp tục tưới rau. Và sau nhiều ngày trôi qua Hikazu cuối cùng cũng đã có chỗ để ngủ nghỉ. Khi mọi thứ bắt đầu vào guồng thì hai con sói xuất hiện cậu với vẻ mặt đang cầu cứu. Cậu bắt cầu để hai đứa qua rồi cho cả hai ăn mấy miếng thịt thừa của con lợn rừng mới săn hôm trước. Nhìn bụng của con cái thì chắc chắn nó đang mang thai và đúng lúc này, nó lại đau đớn y như kiểu sắp sinh tới nơi. Nghĩ tới nghĩ lui chẳng biết làm quần què gì ngoài việc đưa hai đứa nó vào nhà cả. Cậu nhóm lửa ở ngoài cửa để mấy đứa sói con không bị lạnh rồi lại chui vào cái lỗ cũ ngủ đến sáng. Ngủ dậy một cái là Hikazu đến kiểm tra ngay và thế là đã có những người bạn đầu tiên ở thế giới mới này.
Rau củ quả cũng đến lúc chín tới và thật ngạc nhiên khi bọn chúng là những cà chua mọng nước. Vì bọn sói đã lựa chọn sống ở đây nên Hisaku quyết định cho mỗi đứa một cái tên. Vậy là cơ bản đã có khá đầy đủ những thứ cần thiết để sinh sống. Đây cũng là kết thúc tập đầu tiên. Bộ này đúng chất anh nông dân chăm chỉ chứ không như thằng nào đó làm nông mà one hit one kill. Thượng đế lúc này mới rảnh tay để xem thử Hisaku dạo này sống có ổn không. Việc ông ban nhầm một cuộc đời đầy thử thách cho một người vô tội như cậu là một điều hết sức nhầm lẫn. Nhưng lần này, ông lại có một nhầm lẫn tai hại hơn khi đưa cậu xuống một khu rừng đầy rẫy quái vật nguy hiểm. Thôi thì lỡ rồi nên ông quyết định đợi cậu chết đi rồi về đây tính sau. Nhưng xin lỗi ông chứ, Hisaku hiện đang có một cuộc sống hết sức yên bình. Sau vài lần trồng trọt thì cậu đã nhận ra vài điều. Đầu tiên là cây trồng có thể tự mọc mà không cần hạt giống, chỉ cần trong lúc cuốc đất nghĩ đến cây nào là y như rằng nó mọc đúng cây đó. Cậu quyết định trồng thử giá đỗ để minh chứng cho giả thuyết đó, và đúng thật đó là giá đỗ vì cây này rất dễ nhận diện. Thêm một vấn đề nữa là nếu không để ý thì rất nhanh cây sẽ già đi vì nông cụ vạn năng nó hơi ô bê quá. Cậu cũng gặp phải một vấn đề nan giải do không có tí kiến thức nào về ngành nông. Cậu không biết làm sao để loại bỏ màu xanh của độc ở mấy củ khoai này, chỉ đánh lấp đất lên rồi cứ từ từ học hỏi từ sai lầm mà thôi. Cậu cũng khắc tượng thượng đế cùng với thần nông nghiệp để cảm ơn hai ổng. Mọi thứ vẫn rất đơn sơ, cậu hiện chưa có gia vị nên bữa ăn bị nhạt quá. Sau đó, cậu quyết định trồng cây ăn quả. Tuy thời gian nó mọc khá lâu, có thể lên đến vài năm, nhưng đời còn dài gái còn nhiều mà lo gì. Cuộc sống với lũ chó này cũng rất vui, không có nó bầu bạn chắc trầm cảm mất. Bọn chúng còn giúp cậu tìm ra nguồn nước ở khá xa ngôi làng. Cậu đang tính xây một đường ống nối từ đây về làng nhưng khá cực nên cứ từ từ. Cậu xây trước một cái nhà xí ngay cạnh dòng sông coi như là bước khởi đầu. Cậu cũng đã biến thử nông cụ vạn năng thành xe đẩy vi vu trong rừng với mấy con chó, nhưng do đường quá gồ ghề nên bị té sấp mặt. Dần dần, cậu bắt đầu chia các khu ra thành nhiều loại cây khác nhau. Giá đỗ lúc này đã phát triển thành đậu, nhưng không có muối nên không thể làm đậu luộc muối được. Thời gian cứ thế trôi qua, chớp mắt cái là mùa đông sắp đến gần. Hisaku đã thử lấy lông thỏ về làm áo ấm nhưng nó hôi vãi cả đáy nên thôi. Đang bế tắc với cái không khí lạnh này thì một con nhện đen đột nhiên xuất hiện. Nó hé lô một cái rồi bắt đầu thể hiện vài đường cơ bản cho cậu xem. Chẳng mấy chốc xuất hiện một cái khăn mùi xa với chất vải xịn sò con bò. Nó chọn ngay cho mình cái cây cổ thụ ở căn cứ làm tổ. Có vẻ món ăn yêu thích là khoai tây. Nó sẽ làm các thứ liên quan tới vải cho cậu. Vấn đề áo ấm cũng giải quyết cái một, rồi đến chăn, rèm cửa. Tất tần tật có vải ở trong đó là từ nó mà ra hết. Cậu quyết định sẽ đặt tên cho nó là Zabuton để gọi cho tiện mồm. Mùa đông đã đến nhưng Hisaku không hề lạnh một tí nào, có đầy đủ tiện nghi để sưởi ấm cơ thể nhưng lại có một vấn đề cực kỳ đau đầu. Mùa đông không có gấu ôm thì thôi, nó chua chát lắm anh em VFA nhề. Hisaku đã bắt đầu cảm thấy khá cô đơn khi đã lâu rồi chưa được nói chuyện với ai cả. Chẳng mấy chốc mùa xuân đã đến, bọn chó không hiểu sao quyết định rời tổ đi chỗ khác, tưởng sẽ bye bye nó từ đây nhưng không, mấy ngày sau nó về với bạn tình của mình. Trông có vẻ thì phải chiến đấu dữ lắm mới có được. Điều bất ngờ hơn nữa là Zabuto đã sinh ra rất nhiều nhện con, thì ra Zabuton là giống cái. Một ngày đẹp trời nọ, đang yên lành thì Zabuto cảnh báo có nguy hiểm đang đến. Hisaku tức tốc chạy theo bọn chó xem sao, thật bất ngờ khi có một em gái loli ở giữa rừng. Trông có vẻ đang bị bọn thú ăn hiếp nên cậu chạy đến an ủi. Đến gần ẻm một cái là cậu bị hút máu ngay lập tức, hút xong thì ẻm biến lớn lên, một thân hình 3 vòng đầy đủ đẹp thôi rồi. Nhưng rất nhanh lại bị chúng nó cắn, chúng nó xé, chúng nó làm đủ trò khiến ẻm lại bé tẹo tèo teo. Bây giờ cô ấy mới chịu cầu cứu cậu, tại bọn chúng hết nên cô mới lâm vào tình cảnh này. Cậu quyết định cho cô ấy hút máu phát nữa vì cô cần máu để bổ sung sức mạnh. Do có cơ thể khỏe mạnh mà thượng đế ban cho nên hút đến năm sau cũng không hết máu được. Đã thế máu của cậu còn là loại thượng hạng khiến cô ấy rất thích. Thấy cô hút vẫn hơi ít nên cậu kêu cô cứ thoải mái hút tiếp đi. Sau đó cậu dẫn cô đến cánh đồng ở làng để tham quan. Trông mặt là biết chưa từng thấy mấy loại cây này rồi. Cậu đưa cô thử quả cà chua ăn thử. Ăn phát là ghiền liền. Tiếp theo đó là toàn bộ các cánh đồng còn lại cho đến tận chiều muộn. Tối hôm đó, cậu mới biết cô ấy tên là Juju một ma cà rồng. Cô ấy nói rằng đang bị một tên quý tộc muốn cướp đoạt thành quả nghiên cứu của mình truy đuổi. Cô chỉ đành tìm đại một chỗ nào đó ở ẩn cho đến khi qua chuyện. Quyết định chọn khu rừng này nhưng tí thì bị bọn thú nó tiễn đưa về mình cực lạc. Nói chuyện một hồi, Hikaru chợt nhận ra cuộc gặp gỡ như này chắc chắn sẽ không có lần hai. Vì vậy không bây giờ thì sẽ không bao giờ. Cậu cầu xin cô từ giờ hãy sống ở đây luôn. Quỳ xuống cầu xin là auto được đồng ý nha anh em. Nhìn mặt Juju là biết hơi đường đột nên vẫn còn ngại. Đột nhiên cầu hôn người ta như thế, người ta ngại đó. Cậu quỳ xuống cầu xin lần hai là hết ngại ngay.
Và thế là cô vợ đầu tiên đã xuất hiện, nói đầu tiên là anh em tự hiểu rồi chứ gì. Sáng hôm sau, cậu bắt đầu trồng những cây thảo dược mới cho Juju nghiên cứu chán thì thôi. Nhờ có Du mà cuộc sống của Hisaku được cải thiện rất nhiều, cô đã mang ánh sáng tới căn nhà vệ sinh đơn sơ của cậu, rồi còn chỉ cho cậu chỉ cần đun nóng thứ màu trắng ở dưới đất này là có muối, nhìn cái mặt là biết mới được thông não rồi. Sáng hôm sau, cả hai ra vườn kiểm tra cây ăn quả xem nó đã chín chưa. Mệt rồi thì ngồi uống trà thảo dược của Du trồng, mặc dù rất ngon nhưng vẫn thiếu thứ gì đó, phải chi có trà xanh hoặc trà ô long thì hay biết mấy. Đột nhiên Zabuto ra tín hiệu báo có biến, cả hai lập tức chạy đi xem và lại cái khung cảnh quen thuộc này, bọn chó này có vẻ thích bắt gái về cho chủ của chúng quá ha. Hisaku đi đến cởi trói cho cô ấy và một lần nữa được mở mang tầm mắt bằng phép thuật làm sạch cơ thể mà cô dùng. Quay lại thì thấy Du đang tìm cách trốn đi, cô gái này nhìn phát nhận ra luôn và nói Du ngoan ngoãn chịu trói đi, nhưng trước tiên, cô cần phải vượt qua được thử thách của đám chó này cái đã, sau khi thoát khỏi chúng nó, cô mới chịu ngoan ngoãn ngồi uống miếng trà nói chuyện cho rõ ràng. Du rất đồng cảm với cô vì bản thân cũng từng bị bọn nó hành cho tơi tả, còn về người đàn ông bên cạnh thì anh ấy là chồng của cô. Lần đầu tiên được gọi bằng chồng mà Hisaku trông có vẻ không ngạc nhiên lắm nhỉ. Tia bây giờ mới chịu giới thiệu tên tuổi, quê quán của mình, cô thuộc tộc Thiên Thần, một tộc mà nghe một cái là tưởng tượng đến thần linh liền. Nhưng sự thật thì cái tộc đó ở thế giới này chỉ là một bộ tộc chiến binh cục súc theo như Du nói mà thôi. Tiếp theo là đến chuyện của Du, cô là một người lập dị chuyên nghiên cứu những loại thuốc đáng ngờ, đi đến đâu là làm nổ đến đó. Du cũng không buồn cãi mà thừa nhận đúng là có thật. Tia rất ngạc nhiên vì Du đã thay đổi rất nhiều kể từ lần cuối gặp mặt. Cái con nhỏ luôn muốn cãi cho bằng được biến đâu mất tiêu rồi ấy nhỉ. Du cũng chia sẻ thật, láo láo với lũ chó đó một tí thôi là đi một giải liền. Bỏ qua chuyện đó một bên đi thì Du muốn Tia ở lại đây với cô luôn. Lần này Du sẽ làm hướng dẫn viên du lịch, giới thiệu cô đi khắp các cánh đồng hiện có ở ngôi làng. Và đương nhiên không thể thiếu Zabuton, đúng y như Du dự đoán, gặp là phải ngất một lần mới quên nhau được. Giới thiệu vậy đủ rồi, giờ thì phải bắt tay vào thu hoạch bắp cải. Nhìn Hisaku làm thì có vẻ dễ, đến khi làm thì mới biết là nó dễ thật. Hisaku làm một ít salad đơn giản, rắc tí muối lên cho Tia ăn thử. Đúng rau tươi tự trồng có khác, nó ngon đến lạ thường. Làm đến tận chiều tối thì Du tiếp tục lùa Tia vào cái làng này. Du bắt cô phải vào làng nếu không một mình Du không chịu nổi nhiệt. Và kể từ đó, ngôi làng đã có thêm một cô vợ, không thành viên mới. Đột nhiên Tia nói muốn mở rộng trồng thêm dâu tây, nhưng hiện tại đã có quá nhiều cánh đồng rồi, trồng thêm nữa thì không thu hoạch kịp mất. Đi được vài bước thì lại thấy bọn cháu chắt của mấy con chó trong làng. Chúng nó đã sinh sôi tới đời thứ 2 rồi nhanh thiệt. Vì thấy căn nhà hiện tại của bọn chúng nhỏ quá, nên cậu quyết định lấy khu bên cạnh để làm ngôi nhà mới luôn. Một nửa bọn nhện cũng đã rời đi tìm thứ gì đó, để lại một nửa tiếp tục sản xuất vải. Tia lúc này cũng nói muốn ra ngoài một chút. Mấy ngày sau đó Tia đã quay trở lại nhưng có đem theo rất nhiều cô gái trẻ. Lẽ nào số 2 vẫn là số ít đối với Tia nhỉ? Tất cả đều thuộc tộc tinh linh và đều có chữ Ly trong tên. Họ có một hoàn cảnh hết sức đáng thương. 200 năm trước, lãnh thổ của họ đã bị hủy diệt do bị kéo vào một cuộc chiến của con người. Kể từ đó bộ tộc phân tán khắp nơi, đến bây giờ họ vẫn đi lang thang tìm chỗ để định cư. Đương nhiên một đống gái xinh muốn vào làng thì tội gì không đồng ý, nhưng trước hết phải ngất xỉu đủ 2 lần cái đã, lần 1 nè, rồi lần 2 nè, vậy là đã hoàn tất thủ tục nhập làng. Do có 7 thành viên mới nên Hisaku sẽ bắt tay vào làm một căn nhà mới theo ý muốn của các cô gái. Ai cũng trầm trồ ngạc nhiên khi cái cây cứng như thép lại bị chặt dễ dàng đến thế. Các tinh linh nói về trình độ xây dựng với thiết kế thì Hisaku phải gọi bằng ông cố nội. Theo hướng dẫn của họ, cậu đã làm đủ mọi thứ trong khả năng của mình. Rất nhanh sau đó là hoàn thành xong căn nhà. Theo như thiết kế thì căn nhà có hình chữ nhật, vừa vào cửa là đại sảnh và phòng ăn, hai bên của căn nhà là nhà kho. Có một tầng ở phía trên để làm phòng ngủ cho 7 người. Từ khi có bọn họ, ngôi làng nhộn nhịp hơn hẳn, khối lượng công việc cũng nhẹ hơn rất nhiều. Đến tận bây giờ Hisaku mới biết tinh linh cũng ăn thịt và sử dụng lửa một cách bình thường. Cậu cứ tưởng là tinh linh thì phải ghét ăn thịt các kiểu. Giờ thức dậy lúc mặt trời mọc, ngủ lúc mặt trời lặn, chỉ ăn quả cây, yêu rừng không thích đồ vật kim loại, toàn những kiến thức cực kỳ sai lầm. Các tinh linh mà sống vậy thì tuyệt chủng từ thời Pharaoh rồi. Dẹp chuyện đó qua một bên, cô ấy nói muốn làm công việc đào khoáng và rèn kim loại. Nói đến rèn đồ thì ai cũng nghĩ đến người lùn, nhưng ở thế giới này, tinh linh mới là chủng tộc làm cái nghề này. Cậu theo hướng dẫn của các cô gái, xây một lò nung và chỉ một ngày sau đó là có thành phẩm đầu tiên, cuộc sống lại được nâng lên một bậc nữa rồi. Sáng hôm sau lại có một cô gái tinh linh nói muốn làm bánh, thế nên mọi người bắt tay vào cùng làm và chẳng mấy chốc,
Một mẻ bánh ra lò, chắc chắn là giòn nên khỏi phải thử làm gì. Đột nhiên Hisaku thắc mắc liệu cậu trồng cây ở đây có bị ai thấy phiền không nhỉ? Đặc biệt là khi nghe thấy nơi này thuộc lãnh thổ của ma vương. Du liền kêu cậu cứ thoải mái, ma vương nếu đến đây có khi không muốn về luôn ấy chứ. Tối hôm đó, cậu ngồi làm thêm cốc cho các cô gái và suy nghĩ xem ngày mai nên làm gì tiếp theo.